Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 255, sau khi Thạch Hạo đi tới nơi tập kết binh sĩ để chuẩn bị ra chiến trường, rất nhanh nơi đây liền xảy ra một trận xôn xao. Lúc này, ở tại quảng trường rộng lớn, Thạch Hạo đang đứng thì một vị chấp pháp giả liền nói anh ấy cùng mọi người đi hái tiên dược trường sinh. Thế nhưng Thạch Hạo lại từ chối, anh ấy muốn ra chiến trường ngay bây giờ. Thế vậy, một người liền hỏi lý do tại sao. Đáp lại, Thạch Hạo chỉ nói mình muốn lập công để rửa đi vết nhơ cho Thạch tộc. Nghe thế, từ xa, cái tên Kim Chí Phi đã đi tới rồi buôn lời sỉ nhục. Đáp lại, Thạch Hạo cũng cứng rắn quyết không chịu nhân nhượng. Sau một hồi võ mồm, thấy Thạch Hạo ngông cuồng như vậy, Kim Chí Phi nói hắn muốn được giáo huấn. Tuy nhiên, một vị đại kỵ sĩ ngồi trên thôn Thiên Phú đã lên tiếng can ngăn. Thế nhưng, cái tên Kim Chí Phi vẫn muốn dạy cho Thạch Hạo một bài học. Bởi vậy, dù anh ngăn cản, suốt cuộc thì cuộc chiến giữa hai người cũng phải diễn ra. Lần này, cả hai sẽ giao đấu bằng hồn phách. Vừa khi bắt đầu, Kim Chí Phi đã động thân, chỉ trong nháy mắt, xung quanh người hắn, từng luồng khí vàng đen không ngừng tản ra. Chớp mắt, sau lưng hắn ta, một vòng tròn kim quang bạo phát, từ nơi mi tâm của hắn xuất hiện một quả cầu từ từ bay ra, rồi dần hóa khổng lồ. Chứng kiến tinh kia ra tay, Thạch Hạo cũng động thân, ngay lập tức, xung quanh người nam chính phù văn tỏa sáng, ánh vàng tràn ngập. Từ nơi mi tâm của Thạch Hạo, một đạo ánh sáng bất chợt ngưng tụ, sau đó, hư ảnh nguyên thần của mình lập tức bay ra bên ngoài. Sau đó, khi nguyên thần rời khỏi bản thể, Thạch Hạo cũng bắt đầu kết ấn. Chỉ trong nháy mắt, nguyên thần đã hóa thành kiếm thai khổng lồ. Chỉ trong tích tắc ngắn ngủi, theo bàn tay Thạch Hạo khẽ động, kiếm thai đã liềm phóng về phía trước, lao thẳng vào quả cầu khổng lồ va chạm. Khoảnh khắc hai luồng thần niệm đánh vào nhau, thiên địa rung chuyển, hư không rách toác, kiếm thai màu đen của Thạch Hạo từ từ cắt đôi quả cầu. Khi đám người Kim gia định ra tay can thiệp cứu nguy, thì vị đại kỵ sĩ cưỡi thôn thiên thú đã lập tức áp chế họ xuống mặt đất. Giữa chiến trường, Kim Chí Phi chỉ biết hét lên thê lương khi nguyên thần bị xẻ làm hai. Tuy nhiên, kiếm thai của Thạch Hạo lại đột ngột gãy đoạn. Đúng lúc Kim Chí Phi tưởng rằng cơ hội của mình đã đến thì bất ngờ, kiếm thai vừa gãy đoạn kia lại hóa thành một con côn bằng. Ngay lập tức, lại một tiếng hét thảm vang lên, con côn bằng vàng óng xé nát nguyên thần thái dương của Kim Chí Phi. Kết quả, Kim Chí Phi thua cuộc, nguyên thần phải chạy trốn. Thế nhưng, Thạch Hạo không cho hắn nguyên thần nhập thể. Thân hình phóng tới, anh ấy đá cho xác tên bay xuống mặt đất. Sau đó, Thạch Hạo thản nhiên đạp chân lên mặt hắn hỏi: "Không phải ngươi rất ngang ngược sao? Kết quả như thế nào hả?" Nghe vậy, Kim Chí Phi đau đớn, hắn phải nghiến răng đáp: "Ta đã thất bại." Lời hắn vừa dứt trên đài cao, đại kỵ sĩ tuyên bố kết thúc trận đấu. Còn Thạch Hạo, anh ấy liền tung chân đá bay thân thể Kim Chí Phi ra xa. Chưa dừng lại ở đó, Thạch Hạo thản nhiên nhảy lên lưng con tê giác Nam Ly thần hỏa, tọa kỵ của Kim Chí Phi và tuyên bố: "Đây là chiến lợi phẩm của ta, nếu như là bên trên chiến trường thì ngay cả ngươi cũng là chiến lợi phẩm của ta." Thanh âm vừa dứt, không ai dám hé răng nửa lời. Kim Chí Phi cùng đám người họ Kim uất hận đến mức muốn gào thét. Đến đây, vị đại kỵ sĩ trên không trung hạ lệnh quát: "Xuất quan!" Dứt lời, toàn bộ đại quân đằng đằng sát khí tiến vào truyền tống trận khổng lồ. Không lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã ở tại Thiên Uyên, một sa mạc rộng lớn với tà dương màu huyết sắc như man thú trấn áp chân trời. Vừa tới, Thạch Hạo cùng các thiên tài trẻ tuổi không khỏi ngỡ ngàng trước cảnh tượng hùng vĩ và thần bí của Thiên Uyên. Vừa đi, vị đại kỵ sĩ cũng vừa giải thích về sự tồn tại và nguy hiểm ở nơi này cho mọi người cùng nghe, khiến tất cả trở nên yên lặng. Khi đại quân tiến đến đường chân trời, một công trình đồ sộ của dị vực hiện ra, địch thủ đang ráo riết xây dựng một đại trận. Nhìn thấy đối phương tới, cả hai bên đồng thời ra lệnh quát: "Lấy mạng đám người kia!" Dứt lời, tiếng kèn lệnh vang lên, đại quân dị vực xuất hiện đông nghịt. Thấy vậy, một đại kỵ sĩ cưỡi voi trắng của phe ta dẫn đầu xung phong, chiến kích quét ngang khiến tu sĩ dị vực nổ tung như pháo hoa. Nhưng ngay sau đó, một con quái vật dị vực đã xuất hiện, dùng thần mâu cắt lìa kỵ sĩ, huyết sắc bắn tung tóe giữa không trung. Chứng kiến cảnh tượng bi tráng và tàn khốc ấy, nhiệt huyết trong người Thạch Hạo sôi trào mãnh liệt. Không chần chừ, anh ấy lao thẳng vào giữa đại quân dị vực, bắt đầu cuộc đại khai sát giới. Đầu tiên, Thạch Hạo lạnh lùng vung tay bẻ gãy chiến mâu của đối thủ, vận dụng bảo thuật lôi đế đốt cháy kẻ thù thành than đen. Lần lượt kẻ đầu tiên rồi đến kẻ thứ 9, những tu sĩ thiên thần cảnh của dị vực dưới lưỡi kiếm của Thạch Hạo nổ tung. Giữa trận chiến, một tu sĩ già ném cho Thạch Hạo một lệnh bài. Khi Thạch Hạo dùng toàn lực xuyên thủng lồng ngực một sinh linh hư đạo cảnh, lệnh bài lập tức hiện lên một con số. Lão tu sĩ giải thích: "Đây là lệnh bài chiến công, chỉ có lấy mạng sinh linh từ hư đạo cảnh trở lên mới được ghi chép." Nghe vậy, Thạch Hạo quyết định tách khỏi lão tu sĩ, nhắm thẳng vào các vương tộc và đế tộc của dị vực để tích lũy chiến công nhanh hơn. Và liệu rằng tiếp theo, đám người dị vực nằm xuống dưới chân Thạch Hạo sẽ là bao nhiêu? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!